thực sự là cái khúc giữa mà đang hát bài này là Sa suýt nữa khóc. Tại vì là Sa đã rất là mong muốn là khi mà Sa diễn bài này thì các khán giả sẽ bật flash và lắc cùng với Sa. Sa cảm ơn mọi người rất nhiều. Vẫn là một bài hát ballad buồn trầm u sầu nhưng mà có một chút hy vọng tươi sáng trong đó, là bài chắc là mọi người biết nhiều hơn, là bài Feel in You. Tiếp theo sẽ là bài Vì Yêu Là Nhớ, nhạc phim Hoa Hồi Tuổi 30 của nhạc sĩ Only C ạ. Mọi người có thể hát cùng với Sa đúng không ạ? Lần này Sa có thể xin phép xuống dưới để giao lưu cùng với mọi người. Tan xa lại ở tầng sâu trong trái tim.